Nhân dịp lễ Giáng sinh về, Lãng cùng tất cả các anh em tại Đài Bắc kính chúc quý đồng hương một mùa Giáng sinh đầy hồng ân, niềm vui và hạnh phúc. Cũng nhân dịp lễ này, Lãng kính mời quý đồng hương hãy ghé qua Đài Bắc để chọn cho gia đình mình những món quà có giá trị nhất. Let it snow, let it snow, let it snow.